chuyện tình cây, lá và gió. Hôm ấy trời kéo mây, chiếc lá mỏng manh yếu ớt, cô mang bí hoa cây. Cây hạnh phúc lắm khi được che chở cho lá, mang đến những giây phút bình yên cho lá. Rồi mưa ngừng rơi, lá quay mình đón ánh nắng mặt trời. Chẳng nhớ đêm qua, chính cây đã ra sức bảo vệ để lá mãi xanh tươi. Cây yêu lá, yêu chung tình đến chết không phai. Có ngờ đâu lá hững hờ, lá vô tâm, chỉ theo đuổi những phù phiếm của riêng mình. Cây vẫn lặng lẽ bên lá, sẵn sàng hứng chịu mọi nỗi đau thay cho lá. Mùa đông, tuyết rơi dày đặc, lá lạnh lắm. Lúc ấy lá lại nếp mình vào cây để được cây sưởi ấm. Với cây, chỉ cần như thế là đủ. Và bình minh, nắng lên, tuyết tan, lá nghiêng mình đón chào một ngày mới. Cây cười khi thấy lá vui vẻ. Rồi một ngày gió đến, mang lá đi xa. Gió cuốn lá đi xa mất rồi, để cây một mình lẻ loi. Lá ơi, sao lá lại đi? Tình yêu chân thành của cây vẫn không giúp lá quên đi những phù du của cuộc đời. Lá bay theo gió đến tận chân trời xa, xa mãi. Cây khóc, cây đau, lá nào có hay. Lá cứ vui cùng với gió. Rồi lá sẽ nhận ra, chẳng ai yêu lá bằng cây đâu. Dòng thời gian qua đi, mùa đông lại đến theo tuần hoàn của vũ trụ. Tuyết bám đầy thân cây, rét buốt. Mỗi đêm cây nhớ lá, vẫn mong lá quay lại. Nhưng thời gian mênh mông, lá làm sao biết đường trở về? Hay lá đang hạnh phúc cùng với gió? Gió ơi, sao gió nỡ chia cách lá và cây? Gió ơi, hãy ngừng thổi, hãy mang lá trở về bên cây như trước kia. Lá có nghe không? Giờ lá đang ở nơi nào? Cây vẫn giữ màu chung thủy, tại sao lá lại đổi thay? Màu băng giá vây quanh cây, màu hạnh phúc đến với lá. Dẫu cho lá xa rồi, đi rồi, nhưng cây vẫn yêu lá. Cây vẫn đợi chờ, cây vẫn hy vọng. Rồi cây chết trong mùa đông lạnh căm.